Donald Trump có dám bảo vệ Đài Loan trước Trung Quốc? Sự thật gây sốc. Ngày 20 tháng 1 năm 2025, Donald Trump tuyên thệ nhậm chức, chính thức trở thành Tổng thống thứ 47 của Hợp Chủng Quốc Hoa Kỳ. Ngay sau khi trở lại phòng bầu dục, ông ta sẽ phải giải quyết nhiều thách thức an ninh trên toàn cầu, từ chiến sự ở Gaza, Ukraine, cho đến mối đe dọa từ Iran và Triều Tiên. Trên thực tế, một số thông tin cho rằng Trump đã bắt tay vào hành động và đang tìm cách xúc tiến một cuộc đàm phán hòa bình giữa Moscow và Kiev. Điều này khiến nhiều người đã chỉ trích Tổng thống mới đắc cử vì thái độ mềm mỏng với Nga và tham vọng của Putin. Vì lẽ đó, một vấn đề đã được đặt ra. Nếu Tập Cận Bình đưa quân vượt qua eo biển, thì liệu Donald Trump có bỏ mặc Đài Loan và để Trung Quốc đạt được mục đích? Hay ông ta sẽ quyết định mạnh tay và tiến hành can thiệp quân sự, qua đó thổi bùng một cuộc chiến tranh thế giới mới? Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Trong nhiệm kỳ tổng thống trước đây của mình, Donald Trump đã có những hành động nhằm củng cố quan hệ với Đài Loan. Cụ thể, chưa đầy một tháng sau khi giành chiến thắng trong cuộc bầu cử năm 2016, Trump đã có cuộc điện đàm mang tính lịch sử với Tổng thống Đài Loan khi đó là Thái Anh Văn. Đây là lần đầu tiên kể từ năm 1979, sau khi Washington bình thường hóa quan hệ với Bắc Kinh, một tổng thống hoặc tổng thống mới đắc cử của Hoa Kỳ nói chuyện trực tiếp với một nhà lãnh đạo Đài Loan. Theo tờ Taipei News, trong cuộc điện đàm, Thái Anh Văn đã chúc mừng chiến thắng của Donald Trump, đồng thời bày tỏ niềm tin rằng chính quyền mới của ông ta sẽ ủng hộ Đài Bắc trên con đường trở thành một thành viên tích cực hơn của cộng đồng quốc tế. Tất nhiên, điều này không hề khiến Trung Quốc hài lòng, và họ càng tức giận hơn nữa, bởi Trump đã gọi Thái Anh Văn là Tổng thống Đài Loan trong một bài đăng trên Twitter. Bên cạnh đó, như một động thái để giúp hòn đảo tăng thêm sức mạnh phòng thủ trước sự hung hăng ngày một gia tăng từ phía Bắc Kinh, Donald Trump đã đảm bảo rằng doanh số vũ khí bán cho Đài Loan tăng đáng kể, từ 14 tỷ đô la trong 2 nhiệm kỳ của Obama lên 18 tỷ đô la chỉ trong 4 năm của mình. Tuy rằng những lời đe dọa của Tập Cận Bình cũng rất quan trọng trong việc thúc đẩy chính quyền Đài Bắc mua sắm thêm vũ khí, thế nhưng dù thế nào đi chăng nữa, bước nhảy vọt trong các hợp đồng quân sự là rất đáng nói. Qua đó khẳng định vị thế không thể lay chuyển của Hoa Kỳ trong việc đảm bảo an toàn cho hòn đảo. Nhìn chung, ông Donald Trump luôn được coi là một nhân vật có thái độ thân thiện với Đài Loan. Nhưng câu hỏi được đặt ra bây giờ là, vị Tổng thống này sẽ sẵn sàng mạo hiểm mạng sống của lính Mỹ đến mức nào để giúp hòn đảo nếu Bắc Kinh phát động tấn công trong nhiệm kỳ thứ 2 của ông? Theo một số chuyên gia, ủng hộ và bán vũ khí là một chuyện, còn trực tiếp kẹp quân sự thì hoàn toàn khác. Và đừng quên rằng, Trump là một người ủng hộ chủ nghĩa biệt lập, nghĩa là nước Mỹ dưới thời ông ta sẽ ít khả năng phát động chiến tranh hay trở thành lực lượng hành pháp của thế giới. Có điều khi nói đến căng thẳng giữa Trung Quốc và Đài Loan, chúng ta đã không nhắc đến những vấn đề mang tính chất cao siêu hay xa vời. Trên thực tế, tình hình giữa hai bờ eo biển đã không ngừng trở nên tệ hơn. Bằng chứng rõ ràng nhất là vào tháng 10 năm 2024, Tập Cận Bình đã ra lệnh cho quân đội Trung Quốc chuẩn bị sẵn sàng cho chiến tranh bằng cách tăng cường tiến hành các hoạt động tập trận xung quanh đảo Đài Loan. Điều này có vẻ như chỉ là mối đe dọa vốn đã luôn thường trực đối với chính quyền Đài Bắc. Nhưng vấn đề đáng lo ngại nhất là chúng ngày càng đi kèm với các cuộc thao diễn quân sự lớn cùng với mô phỏng thực tế hoạt động chiếm đảo bằng đường bộ, đường biển và đường hàng không. Ví dụ, cũng chính vào tháng 10 năm 2024, Bắc Kinh đã triển khai 125 máy bay cùng nhiều tàu chiến, trong đó bao gồm cả hàng không mẫu hạm Liêu Ninh để thực hiện diễn tập tấn công toàn diện vào Đài Loan. Cuộc tập trận này được đặt tên là Jones World 2024B. Và nếu các bạn thắc mắc tại sao lại có B, thì câu trả lời là đã có A được tổ chức vào tháng 5. Đồng nghĩa với việc chỉ trong vòng 12 tháng, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đã tiến hành 2 cuộc tập trận có quy mô lớn. Ở phía bên kia, như để nhằm đáp trả các hành động khiêu khích của chính quyền Bắc Kinh,
Tổng thống Đài Loan đương nhiệm Lại Thanh Đức đã tuyên bố một cách cứng rắn: Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa không có quyền đại diện cho người dân Đài Loan, đồng thời sẽ duy trì cam kết chống lại việc sáp nhập hoặc xâm phạm chủ quyền. Và đó là lý do tại sao câu hỏi được đặt ra. Nếu Tập Cận Bình không nói suông, và một ngày nào đó, khi những cuộc diễn tập này không còn là cuộc tập trận đơn thuần, thì chuyện gì sẽ xảy ra? Trong trường hợp này, hai kịch bản có thể xuất hiện. Thứ nhất, Tổng thống Donald Trump không làm gì cả và chỉ ngồi yên. Nếu điều đó xảy ra, Đài Loan dù sớm hay muộn cũng sẽ đi theo con đường của Hồng Kông hay Macau. Đó là trở thành một phần của Trung Quốc đại lục với tư cách là đặc khu hành chính. Một kịch bản khác là Trump hành động và làm những gì mà người tiền nhiệm Joe Biden đã tuyên bố không chỉ một lần. Đó là sẵn sàng thực hiện các hoạt động quân sự để bảo vệ Đài Loan nếu cần thiết. Thế nhưng, liệu Hoa Kỳ có thực sự có thể làm điều đó hay không? Liệu lực lượng vũ trang của chú Sam có thực sự sẵn sàng bảo vệ Đài Loan nếu Donald Trump ra lệnh? Câu trả lời là có. Tuy nhiên, có một điều mà đối thủ chính của Hoa Kỳ trong ván cờ này đã chứng minh nhiều lần trong những năm gần đây. Đó là mặc dù sẽ tốn kém về của và thiệt hại về nhân mạng chắc chắn là không nhỏ. Thế nhưng PLA đã sở hữu khả năng vây hãm Đài Loan và tấn công hòn đảo này trong vài ngày. Có hiểu đây không phải là một chuyện dễ dàng. Hệ thống cũng như chiến lược phòng thủ của Đài Loan rất mạnh và được xây dựng nhằm khiến kẻ thù phải trả cái giá đắt nhất có thể. Bất chấp điều đó, thực tế là các cuộc tập trận quân sự của Trung Quốc xung quanh Đài Loan đang giúp họ biến khả năng vây công hòn đảo trở thành hiện thực. Do đó, rõ ràng là bất kỳ nỗ lực nào nhằm ngăn chặn các hoạt động như vậy đều phụ thuộc vào một yếu tố cực kỳ quan trọng. Hoa Kỳ phải hành động rất nhanh chóng. Vậy thì câu hỏi đặt ra là họ có nên và có đủ khả năng để làm như vậy không? Từ góc nhìn theo quan điểm ngoại giao, Mỹ không có nghĩa vụ phải bảo vệ Đài Loan trong trường hợp hòn đảo bị Trung Quốc tấn công. Bởi lẽ, giữa cả hai không tồn tại bất kỳ thỏa thuận nào được ký kết yêu cầu chú Sam phải làm như vậy. Thay vào đó, Đạo luật quan hệ Đài Loan năm 1979, văn bản điều chỉnh về quan hệ giữa Washington và Đài Bắc, được thông qua sau khi Hoa Kỳ công nhận nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, chỉ quy định rằng Hoa Kỳ sẽ cung cấp cho Đài Loan các phương tiện để tự vệ, chứ không đề cập đến trách nhiệm trực tiếp ra tay hỗ trợ phòng thủ. Tuy nhiên, tình hình hiện tại sẽ thay đổi dựa trên lựa chọn của Hoa Kỳ. Và với thực tế, Đài Loan là một đồng minh đáng tin cậy của phương Tây ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương, sở hữu vị trí chủ chốt trong chuỗi đảo thứ nhất, cũng như nắm trong tay ngành công nghiệp bán dẫn hết sức quan trọng. Việc cố gắng hết sức để ngăn chặn hòn đảo rơi vào tay Bắc Kinh sẽ là một lựa chọn hợp lý đối với Washington, bất kể người ngồi trong phòng bầu dục có là ai thì chẳng nữa. Bên cạnh đó, một nguyên nhân khác thúc đẩy Hoa Kỳ ra tay, đơn giản bởi họ là quốc gia duy nhất có năng lực thực sự để chống lại Trung Quốc. Vậy, cụ thể thì họ sẽ làm điều đó như thế nào? Để đi tìm các trả lời, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với Okinawa. Đối với nhiều người, đây là một địa phương du lịch nổi tiếng ở Nhật Bản, với thiên nhiên tươi đẹp, biển xanh, cát trắng và nắng vàng. Tuy nhiên, trong mắt các chuyên gia quân sự, hòn đảo này còn sở hữu vị trí chiến lược vô cùng quan trọng. Và đó cũng là lý do tại sao người Mỹ đã thiết lập tại đây không chỉ 1, 2 hay 3, mà là đến 32 cơ sở quân sự với tổng diện tích gần 19.000 hecta. Chúng sẽ cho phép Hoa Kỳ triển khai ngay lập tức 3 vạn quân bảo vệ Đài Loan chỉ trong vài giờ. Nhưng đó không phải là tất cả. Trên khắp phần còn lại của Nhật Bản, Mỹ có gần 24.000 binh sĩ đồn trú bổ sung, cùng với hơn 28.000 quân hiện đang ở Hàn Quốc. Chúng ta đã nói về một lực lượng đáng kể về cả vũ khí, khí tài lẫn nhân sự, với 8 vạn lính Mỹ sẵn sàng được điều động bất kỳ lúc nào. Đó là còn chưa kể đến các đơn vị địch triển khai ở Guam hoặc hàng trăm căn cứ khác trải rộng khắp khu vực châu Á, Thái Bình Dương. Nhưng ngay cả khi chỉ tập trung vào những thành trì quan trọng nhất đối với Đài Loan, cụ thể là các căn cứ ở Okinawa, chúng ta cũng sẽ thấy một lực lượng đủ để chống lại cuộc tấn công chớp nhoáng, ít nhất là trong thời gian cần thiết để huy động quân tiếp viện. Như đã nói, không chỉ có quân sự, một số lượng đáng kể vũ khí khí tài hiện đại bậc nhất cũng đang hiện diện trong khu vực.
Từ căn cứ không quân Cardena ở Okinawa, người Mỹ có thể nhanh chóng triển khai gần 50 máy bay chế độ F-15 Eagle đến Đài Loan. Không chỉ có vậy, theo kế hoạch thì trong năm 2025, các tiêm kích tàng hình F-35 sẽ được gửi đến đây. Ngoài không quân và lục quân mạnh mẽ đang đồn trú tại Nhật Bản, người Mỹ còn có lực lượng hải quân với sự hiện diện của hạm đội 7 đóng quân ở căn cứ hải quân Yokosuka nằm gần Tokyo. Nếu chiến tranh xảy ra, đây sẽ là đối thủ Hải quân Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc, PLAN, không thể xem thường. Bởi lẽ, có thể các bạn đã biết, hạm đội 7 là đơn vị tác chiến trên biển lớn nhất của Hoa Kỳ, được triển khai ở nước ngoài và chịu trách nhiệm trong một khu vực rộng đến 124 triệu km vuông, trải dài từ quần đảo Kuril đến Nam Cực và từ đường đồi ngày quốc tế ở Thái Bình Dương đến biên giới Ấn Độ, Pakistan. Tất nhiên, trong khu vực này có Đài Loan cùng những các địa điểm nhạy cảm khác như Singapore và eo biển Malacca. Để làm được điều đó, bản thân hạm đội 7 sở hữu sức mạnh khủng khiếp với khoảng 50 đến 70 tàu chiến các loại, 150 máy bay và 27.000 thủy thủ. Nói cách khác, riêng hạm đội này đã mạnh hơn hầu hết các lượng hải quân trên thế giới. Qua đó cho phép Hoa Kỳ triển khai sức mạnh đáng kể mà không cần phải điều động binh lực từ các khu vực khác. Không dừng lại ở đây, họ có thể làm như vậy rất nhanh chóng, thực tế là chỉ trong vài giờ, và đây rõ ràng là một lợi thế chiến lược to lớn. Tại thời điểm này, nhiều người trong số quý vị và các bạn có thể nghĩ rằng thế là hết, tham vọng thu hồi Đài Loan của Trung Quốc sẽ không bao giờ trở thành hiện thực. Tuy nhiên, đừng vội đưa ra kết luận vì có một số vấn đề. Để tiến hành một cuộc chiến cách xa lãnh thổ của mình, bất chấp có bao nhiêu căn cứ quân sự đi chăng nữa, Hoa Kỳ vẫn cần các đồng minh, vì đơn phương độc mã trên sân nhà của đối phương chắc chắn không phải là một hành động khôn ngoan. Tuy nhiên, liên quan đến việc quân Mỹ đồn trú trên đất Nhật, người dân xứ sở Hoa Anh Đào dường như không mấy hứng thú với việc tham gia vào tất cả những rắc rối này. Theo một cuộc khảo sát năm 2023, 80% người Nhật lo ngại rằng đất nước mình sẽ bị kéo vào xung đột nếu Trung Quốc tấn công Đài Loan. 56% trả lời rằng lực lượng phòng vệ JSDF chỉ nên cung cấp hỗ trợ hậu cần cho quân Mỹ, và vỏn vẹn 11% ủng hộ ý tưởng tham gia cùng lực lượng Hoa Kỳ để bảo vệ hòn đảo trước tham vọng của Bắc Kinh. Vậy tại sao có nhiều người Nhật phản đối việc phòng thủ Đài Loan đến vậy? Câu trả lời rất đơn giản là vì Trung Quốc hiện tại là một các khổng lồ, kẻ có thể cạnh tranh song phẳng với Hoa Kỳ, trong khi quân đội Nhật Bản dù nỗ lực nhưng chưa thể khôi phục lại sức mạnh như thời kỳ đế quốc. Tuy nhiên, nếu hòn đảo về tay đại lục, nền kinh tế xứ mặt trời mọc có thể bị ảnh hưởng nghiêm trọng. 95% lượng dầu mỏ mà nước này nhập khẩu vốn đến từ Trung Đông phải đi qua eo biển Đài Loan. Và điều tương tự cũng xảy ra đến với một phần lớn lượng hàng hóa mua bán của Nhật Bản và châu Âu. Nếu Bắc Kinh kiểm soát eo biển này, xứ sở Hoa Anh Đào sẽ yếu đi rất nhiều. Không phải vì họ không thể nhập khẩu dầu hoặc xuất khẩu ô tô đến phần còn lại của thế giới, bởi sau cùng thì vẫn còn các tuyến đường khác. Nhưng trong trường hợp đó, chi phí vận chuyển sẽ tăng vọt, khiến nền kinh tế gặp khó khăn, thậm chí mất đi khi mô hình khó. Với lại, còn chưa tính đến các khoản đầu tư trị giá hàng tỷ đô la và mối quan hệ kinh tế sâu sắc mà các công ty của Nhật Bản đã xây dựng với đối tác Đài Loan. Điều này sẽ thúc đẩy Tokyo ra lệnh cho JSDF tham gia một cách tích cực cùng Hoa Kỳ trong cuộc xung đột vũ trang chống lại Trung Quốc. Còn nếu không, Washington sẽ sử dụng một số biện pháp khác để lôi kéo bằng được đồng minh, dù cho có phải thuyết phục hay thậm chí đe dọa. Bên cạnh vấn đề liên quan đến sự ủng hộ của Nhật Bản, Hoa Kỳ cũng đối mặt với một rắc rối khác. Trong suốt những năm qua, sức mạnh của Hải quân Trung Quốc đã gia tăng với tốc độ đáng kinh ngạc và không ngừng nỗ lực chuyển mình thành một cường quốc biển để chống lại sự thống trị của người Mỹ. Trên thực tế, quá trình hiện đại hóa PLAN đã bắt đầu từ giữa những năm 1990. Sau hơn 3 thập kỷ, họ đã trở thành lực lượng hải quân sở hữu chỉ số hỏa lực cao nhất thế giới, xếp trên chính Hoa Kỳ. Hơn nữa, hạm đội của Trung Quốc không chỉ đông đảo, mà còn có năng lực được cải thiện đáng kể qua thời gian, nhờ vào trang bị tên lửa đạn đạo, tên lửa hành trình chống hạm,
cùng nhiều vũ khí khác. Chưa dừng lại ở đó, Bắc Kinh còn thực hiện một số nước đi thú vị khác nhằm chuẩn bị sẵn sàng đối đầu với Hải quân Hoa Kỳ. Cụ thể, tại sa mạc Taklamakan ở Tây Bắc đất nước, quân đội Trung Quốc đang diễn tập tấn công các tàu chiến Mỹ bằng cách coi sa mạc là một đại dương rộng lớn và sử dụng các chiến hạm mô hình sao chép chính xác kích thước và hình dạng của tàu thật là mục tiêu. Trên thực tế, các cuộc tập trận tương tự đã từng được tiến hành ở sa mạc Gobi trong quá khứ, và hình ảnh vệ tinh cho thấy những mô hình này bị hư hại do vụ nổ từ tên lửa. Từ đó có thể kết luận rằng, ngoài các cuộc diễn tập quân sự lớn quanh Đài Loan, quân đội Trung Quốc cũng đang huấn luyện để thực hiện các cuộc tấn công vào chính hạm đội Mỹ có khả năng được triển khai để bảo vệ hòn đảo. Thế nhưng, đây chưa phải là tất cả. Hiện nay Bắc Kinh đang thể hiện một thái độ vô cùng hung hăng ở Biển Đông, nơi mà mỗi năm có đến 7.000 tỷ đô la hàng hóa đi qua. Nếu muốn ví dụ về những gì đang xảy ra và có liên quan đến Hoa Kỳ, chúng ta có thể thấy ngay ở những căng thẳng ngày càng gia tăng giữa Trung Quốc và Philippines. Không giống với Đài Loan, Washington cùng Manila đã ký kết hiệp ước phòng thủ chung vào năm 1951. Điều này có nghĩa là Hoa Kỳ sẽ có nghĩa vụ bảo vệ Philippines nếu họ phải đối mặt với một cuộc tấn công vũ trang. Và trên thực tế, trường hợp này hoàn toàn có khả năng xảy ra. Nếu như theo dõi tình hình Biển Đông, quý vị và các bạn sẽ thấy tàu Trung Quốc thường tuần tra những vùng biển không thuộc về họ và tích cực va chạm với tàu Philippines và của các quốc gia khác trong khu vực. Riêng đối với các tàu của Manila, giữa họ và phía Trung Quốc đã xảy ra khoảng 4 vụ đâm va vào nửa sau năm 2024. Và tất nhiên, nếu Trung Quốc làm điều này với một quốc gia có thỏa thuận phòng thủ chung với Hoa Kỳ, thì đó là vì họ đang không hề cảm thấy có gì đáng để lo sợ. Hay nói cách khác, Bắc Kinh cho rằng Washington không thể triển khai sức mạnh đến khu vực này nhiều như họ mong muốn. Đánh giá đó không phải là không có cơ sở, bởi thực tế là quân đội Mỹ đang rơi vào tình trạng thiếu hụt đạn dược trầm trọng do phải viện trợ cho Ukraine chống lại người Nga. Không giống như phương Tây, Triều Tiên hay Nga, Trung Quốc đã không nhúng tay trực tiếp vào cuộc chiến. Đúng là họ có hỗ trợ Moscow, nhưng không gửi vũ khí hoặc bất kỳ thứ gì tương tự. Và điều này có thể trở thành một lợi thế chiến lược đáng kể trong ngắn hạn và trung hạn. Bởi vì rõ ràng, thiếu hụt đạn dược là một vấn đề có khả năng sẽ được giải quyết theo thời gian. Tuy nhiên, phương Tây sẽ mất rất lâu để bổ sung lại những gì đã gửi đến Ukraine, và gần đây hơn là Israel. Ví dụ, khi xem xét tốc độ sản xuất, việc khôi phục lại số vũ khí mà Washington có trước chiến tranh ở Ukraine sẽ không phải là một nhiệm vụ nhanh chóng hay dễ dàng. Theo ước tính, họ mất gần 3 năm để bổ sung HIMARS, 5 năm cho đạn pháo 155 ly, 8 năm cho tên lửa Javelin và lên đến 18 năm cho Stinger. Mặc dù điều này không có nghĩa là Hoa Kỳ đã hoàn toàn mất khả năng chiến đấu và không thể duy trì một chiến dịch quân sự ở Đài Loan. Thế nhưng, nếu chiến tranh kéo dài, rủi ro sẽ trở nên cực kỳ cao. Xung đột càng lâu, lợi thế cho Trung Quốc càng lớn. Một số chuyên gia phân tích khi chạy chương trình mô phỏng về cuộc chiến toàn diện Mỹ-Trung đã cho biết, với tình hình kho vũ khí phi hạt nhân hiện tại, Washington có thể gặp phải tình trạng thiếu hụt một số loại nhất định, chẳng hạn như tên lửa tầm xa, chỉ trong tuần giao tranh. Trong khi đó, ở phía bên kia chiến tuyến, Trung Quốc được cho là đang sở hữu 2.400 tên lửa đạn đạo, và dự kiến con số này sẽ tiếp tục tăng lên khi ngành công nghiệp quốc phòng của nước này đã hoạt động ở công suất tối đa. Thêm vào đó, tuy vũ khí Made in China không phải là loại tốt nhất trên thị trường, nhưng chắc chắn chúng không thể bị xem thường. Điều này có nghĩa là, dù thế nào đi chăng nữa, nếu đối đầu với Trung Quốc ở thời điểm hiện tại, bất lợi sẽ nghiêng về phía Hoa Kỳ, và đó là còn chưa nói đến PLA được chơi trên sân nhà của họ. Bất chấp việc, nhiều mô phỏng này dự đoán rằng cuối cùng Hoa Kỳ sẽ chiến thắng, nhưng tất nhiên, chi phí và thiệt hại sẽ rất lớn, và đó không hẳn là động lực tốt nhất để lao đầu vào một cuộc chiến tranh tiềm tàng. Như đã nói, có nhiều yếu tố ảnh hưởng đến thành bại của một chiến dịch quân sự nhằm bảo vệ Đài Loan do Hoa Kỳ phát động. Tuy vậy, chúng ta vẫn chưa bàn đến một điều, thậm chí có thể dập tắt mọi ý định của Trung Quốc. Theo các chuyên gia ở Washington,
ý tưởng rằng Tổng thống Trump thể hiện sự ủng hộ rõ ràng đối với Đài Loan giống như Biden đã làm. Từ nó là đủ để ngăn chặn bất kỳ nỗ lực xâm lược nào, bởi hậu quả sẽ là hai bên đảm bảo hủy diệt lẫn nhau. Nghe cụm từ này, chắc chắn nhiều người sẽ nghĩ đến trường hợp sử dụng tên lửa hạt nhân và những đám mây hình nấm mọc lên khắp thế giới. Nhưng không, giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc, hai bên có thể cùng bay màu mà thậm chí không cần đến vũ khí hủy diệt hàng loạt. Sự răn đe mà chúng tôi đang muốn nói đến đó là thiệt hại về kinh tế, và trong trường hợp này là của cả hai cường quốc có mối liên hệ chặt chẽ với nhau. Bất chấp căng thẳng gia tăng, giá trị thương mại giữa Mỹ-Trung vẫn đạt mức cao kỷ lục. Bằng chứng là theo báo cáo của Tổ chức Kinh tế Thế giới, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước đạt 690,6 tỷ đô la vào năm 2022. Nếu dòng chảy thương mại khổng lồ này bị cắt đứt do xung đột, cả hai bên sẽ phải chịu thiệt hại rất lớn. Vì vậy, đúng là Hoa Kỳ có thể bảo vệ Đài Loan và đối đầu với Trung Quốc, nhưng họ sẽ phải trả cái giá khó mà đong đếm được. Và điều này cũng đúng ở chiều ngược lại. Nhìn chung, trong câu chuyện đó, việc phá vỡ quan hệ thương mại và tự hủy diệt lẫn nhau về mặt kinh tế sẽ là lái bài tốt nhất mà Trump đang có. Hiện tại, ông ta chỉ bày tỏ sự ủng hộ của mình đối với Đài Loan, và chừng nào Hoa Kỳ vẫn còn là siêu cường, thì chừng đó Đài Loan vẫn có thể được bảo vệ trước nguy cơ bị đại lục tấn công. Nói cách khác, có lẽ đã đến lúc nhà lãnh đạo nước Mỹ cần chấm dứt sự mơ hồ trong chính sách chiến lược. Tất nhiên, điều này đòi hỏi ông Trump phải thực hiện rõ ràng ý chí bảo vệ Đài Loan của mình, giống như ông Biden đã làm. Thế nhưng, liệu Tập Cận Bình có bất chấp tất cả để thu hồi hòn đảo? Và khi ấy, Trump sẽ phản ứng như thế nào? Tất cả chỉ có thể chờ đợi thời gian trả lời. Có rất nhiều điều cần rút ra. Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới, và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý Nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý Nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái!